với Nini ở phía trước và Triệu Lệ Dĩnh ở phía sau. Phùng Thiệu Phong, người liên tục bị vây quanh bởi những mối tình lãng mạn, có tin tức mới nào không? Phùng Thiệu Phong, một diễn viên có EQ cao đứng sau scandal ngoại hình, từ đại gia thế hệ thứ hai đến ngựa ô trong giới chú bác trung niên, anh không thổi phồng CP mà vẫn là trung tâm của chủ đề, chinh phục trái tim mọi người bằng những chi tiết, và kỹ năng diễn xuất của anh cũng góp phần không nhỏ khiến anh trở thành bạn trai không khí trong ngành giải trí. Từ một tay chơi lãng mạn trở thành ngôi sao quốc tế đang lên, Phùng Thiệu Phong đã có màn trở lại ngoạn mục với Hoàng hôn trên bầu trời, trong khi Triệu Lệ Dĩnh từng hứa hẹn lại vướng vào khủng hoảng danh tiếng. Như một sự sắp đặt của số phận, kẻ khốn nạn một thời giờ đây lại trở thành người được vợ cũ ngưỡng mộ. Phùng Thiệu Phong từng vướng vào scandal và sự nghiệp sa sút, bất ngờ tìm thấy một khởi đầu mới. Khác với vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh, người luôn nỗ lực phấn đấu cho sự nghiệp, Phùng Thiệu Phong lại có lối sống thoải mái hơn. Triệu Lệ Dĩnh đã vướng vào vô số tranh cãi, danh tiếng của cô ngày càng sa sút, cuối cùng buộc cô phải chuyển sang livestream để bán hàng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong, người từng diễn dở nhờ sự giúp đỡ của Tân Chỉ Lôi, đã trở lại đỉnh cao, trở thành người mà ngay cả Triệu Lệ Dĩnh cũng phải ngưỡng mộ. Người đàn ông này chỉ đơn giản là thỏi nam châm thu hút tình bạn trọn đời của các ngôi sao nữ. Mới đây, Nini bị chụp ảnh đang ngồi trên xe cùng anh vào đêm khuya, không nắm tay, không ôm vai, chỉ ngồi cạnh nhau một cách tự nhiên. Đèn ghế sau mờ ảo, gợi nhớ đến những cảnh chúng ta chỉ là bạn bè, kinh điển trong các bộ phim thần tượng, nhưng khi các fan girl phóng to hình ảnh, họ không giấu nổi nụ cười. Một tình bạn đích thực ư? Cư dân mạng chế giễu, anh nghĩ tôi mù à? Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh còn kinh dị hơn, khi những hình ảnh rò rỉ từ bộ phim mới của cô bị rò rỉ, cư dân mạng đã dậy sóng. Hai người nhìn nhau 3 giây, ánh mắt như khắc ghi trên màn hình. Sau khi đạo diễn hô cắt, Phùng Thiệu Phong đưa cho Triệu Lệ Dĩnh một cốc nước và họ chạm nhẹ vào nhau bằng đầu ngón tay, cứ như thể chữ mơ hồ đã được khắc trên trán cô vậy. Người hâm mộ nổi giận, đừng có mà động đến những ngôi sao hàng đầu, để cô ấy yên, nhưng cô ấy thậm chí còn chẳng buồn giải thích, thậm chí còn chẳng buồn lên tiếng giải thích. Vóc dáng của Phùng Thiệu Phong thật là quá mức cường tráng. 8 trong số 10 nữ diễn viên Anh từng hợp tác được đồn đại là có tình chị em sâu sắc. Sau khi quay, tiên nữ thế hệ thứ hai Lưu Diệc Phi đã đăng một bức ảnh lên WeChat Moment với dòng chú thích, lý tưởng sống của tôi. Trong khi quay một chương trình tạp kỹ, Châu Tấn đã vòng tay qua vai anh và nói, cậu em trai này thật hiểu chuyện. Ngay cả Thư Kỳ, người thường lạnh lùng, cũng đăng lại một trong những bức ảnh tự sướng hài hước của anh lên Weibo, kèm theo một trái tim. Đây có phải là diễn xuất không? Đây là về việc tạo dựng những mối quan hệ tốt. Một số người nói rằng đó là điều hòa không khí trung tâm và quá ấm. Nhưng hãy nghĩ mà xem, thái độ của anh ấy với các diễn viên nam thờ ơ, lịch sự, không bao giờ khen ngợi nhau trong các cuộc phỏng vấn, gần như không có mối liên hệ nào giữa họ trên các tìm kiếm thịnh hành. Ngược lại, anh ấy luôn gửi thư tay cho các bạn diễn nữ sau khi phim đóng máy, luôn là người về muộn nhất sau các buổi tiệc và thậm chí còn rất thích sinh nhật của họ đúng giờ. Điều này không liên quan đến trí tuệ cảm xúc cao, mà là do ý thức nghi lễ mạnh mẽ. Tôi cũng muốn thử, điều đáng phẫn nộ nhất chính là sự nổi tiếng của anh ta. Danh tiếng của anh ta đã bao giờ bị hủy hoại chưa? Tôi nghĩ là có. Vài năm trước, một nữ minh tinh đã tiết lộ một buổi tối hẹn hò, nhưng ảnh bị mờ và chẳng có gì đáng chú ý. Nhưng công chúng lại bị chướng hay quên có chọn lọc. Anh ta vào vai một gã tồi, và khán giả chỉ trích nhân vật chứ không phải anh ta. Anh ta vào vai một nhân vật giàu tình cảm và mọi người đều nói anh ta đang sống đúng với chính mình. Tin tức tiêu cực đến dồn dập, nhưng rồi cũng nguội dần. Giống như một con bọ được tích hợp sẵn, bộ lọc thiện cảm. Tin đồn trong ngành, một diễn viên trẻ nổi tiếng ban đầu được chọn vào vai nữ chính trong một bộ phim truyền hình. Sau buổi thử vai, đạo diễn lắc đầu, anh ấy không thể chịu nổi vai nam chính bi kịch này. Nhà sản xuất nảy ra một ý tưởng, vậy Phùng Thiệu Phong thì sao? Lần thử đầu tiên đã thành công, trong cảnh khóc, máy quay không hề cắt, và cảm xúc kéo dài suốt 10 phút. Nhà sản xuất quyết định ngay tại chỗ, chính là anh ấy. Sau đó, tỷ suất người xem vượt quá 3%. Bạn thấy đấy, trong những khoảnh khắc quan trọng, diễn xuất là chìa khóa. Một phóng viên theo dõi đoàn làm phim tiết lộ Phùng Thiệu Phong có một thói quen trên phim trường, mỗi ngày trước khi vào làm, anh đều chuẩn bị đồ ăn vặt cho tất cả các thành viên nữ. Không đắt đỏ, lại rất chu đáo. Anh tặng họ bánh bao nhân dịp Tết Đoan Ngọ, bánh Trung Thu, ngay cả trợ lý trang điểm cũng không bỏ rơi. Có lần, khi hộp cơm chưa quá mặn, anh lặng lẽ bảo trợ lý mua 20 lon chè ngọt và lần lượt xin lỗi từng người một. Những thông tin như thế này sẽ lan truyền nhanh chóng. Một số người đại diện cũng phàn nàn riêng, anh Phong khó quản lý quá.
Tại sao anh ấy không thổi phồng chuyện tình cảm, anh ấy từ chối tiếp thị kiểu, gói gọn, anh ấy xuất hiện trên mọi chương trình tạp kỹ trong thời gian quảng bá nhưng không bao giờ tiết lộ chuyện đời tư. Bạn gọi anh ấy là Phật tử à? Anh ấy biết rõ hơn ai hết về nguồn gốc của sự ồn ào này. Trong một buổi phát trực tiếp, người hâm mộ liên tục bình luận kiểu, anh đang yêu à? Anh ấy mỉm cười và trả lời, tôi sẽ để thời gian quyết định tình cảm của mình. Sau đó, anh nhanh chóng chuyển hướng câu chuyện sang doanh thu phòng vé của bộ phim mới. Vốn rất thông minh, anh ấy vẫn giữ được mạch lạc trôi chảy. Nhưng lần này, hướng gió có chút sai. Về phần Nini, cô ấy thường xuyên bị chụp ảnh dắt chó đi dạo và tham quan các phòng trưng bày nghệ thuật. Trông cô ấy thư thái, nụ cười rạng rỡ. Trông cô ấy không giống như đang thất tình, mà giống như mới yêu. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Anh ấy được cho là đã bỏ theo dõi một blogger thể hình chính là người được đồn đoán là tình mới của anh. Bỏ theo dõi cộng im lặng bằng chấp nhận ư? Khán giả đang tập dượt bài phát biểu của họ. Có người còn phát hiện ra rằng trong một đoạn clip hậu trường phim mới của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong cầm một chiếc bình giữ nhiệt gần như giống hệt chiếc mà Nghê Ni làm gương mặt đại diện 3 năm trước. Màu sắc khác nhau, nhưng logo vẫn ở cùng một vị trí. Liệu đây có phải là một sự ám chỉ tinh tế về quá khứ? Hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Suy cho cùng, ngay cả bình giữ nhiệt cũng có đủ loại. Những lời đồn đại trong ngành giải trí có 70% là giả và 30% là sự thật. Từ một phân nhà giàu thế hệ thứ hai, chuyên nghiệp trở thành ngựa ô trong giới ông chú trung niên, anh đã lột xác nhanh hơn bất kỳ ai. Không cần tranh giành vai diễn hay nguồn lực, anh lặng lẽ đảm nhận hàng loạt phim truyền hình nghiêm túc. Năm ngoái, trong một bộ phim lớn về chống tham nhũng, anh vào vai một quan chức xa cơ lỡ vận và đoạn độc thoại dài 5 phút của anh đã trở thành huyền thoại. Bình luận tràn ngập màn hình, vậy là anh ta cũng biết diễn xuất. Thật buồn cười, anh ấy luôn có thể, nhưng khuôn mặt anh ấy đã từng đánh lừa anh ấy. Không phải là tỏa sáng từ trung tâm sân khấu, mà là làm phong phú thêm cho toàn bộ chương trình. Dù chỉ là một cảnh quay chung, ánh mắt bạn vẫn luôn đáng nhớ. Đây chính là con đường Phùng Thiệu Phong đang theo đuổi. Anh không dựa vào xu hướng tìm kiếm hay cặp đôi để thu hút người hâm mộ. Số liệu thống kê, trung bình, độ nổi tiếng, ổn định. Tuy nhiên, anh vẫn liên tục nhận được lời mời từ trong ngành. Đây chính là ý nghĩa thực sự của câu, mờ nhạt nhưng không lụi tàn. Tôi nhớ anh ấy đã xuất hiện trên một chương trình truyền hình nhiều năm trước và người dẫn chương trình đã hỏi, nếu anh có thể sống lại cuộc đời mình, anh có còn theo đuổi ngành giải trí không? Anh ấy im lặng 5 giây, rồi nói, có lẽ là không. Quá phức tạp, lúc đó tôi nghĩ điều đó thật đạo đức giả, nhưng giờ tôi thấy nó đúng. Thế giới này, bề ngoài hào nhoáng, nhưng ẩn chứa đầy những toan tính phía sau. Hôm nay, bạn vẫn ổn, hôm sau lại bất đồng quan điểm về thứ hạng. Còn anh ta, mặt khác, đang chơi một trò chơi sinh tồn cấp cao, không phấn đấu giành vị trí đầu tiên, nhưng cũng không bao giờ rời khỏi bàn chơi. Bạn nghĩ sự nổi tiếng của người nổi tiếng là tài năng hay kỹ năng? Có người sinh ra đã có sẵn bản tính lãng mạn, có người lại chinh phục trái tim bằng những chi tiết nhỏ nhặt. Phùng Thiệu Phong có lẽ sở hữu cả hai, nhưng đừng đánh giá thấp sự kiềm chế của anh ấy. Ngay cả khi ở khoảng cách gần nhất, anh ấy vẫn giữ khoảng cách vừa đủ. Điều đó khiến bạn cảm thấy anh ấy thật đặc biệt với mình, nhưng bạn không thể nói chính xác được.